Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh chuối hấp với thốt nốt nha. Bánh mềm dẻo dai nè, thơm phức cái đường thốt nốt và có cái màu sắc hấp dẫn bắt mắt nữa. Ăn cả ngày hoặc là qua ngày hôm sau nó cũng không cứng. Thì mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện bánh chuối ngon này luôn ha. Đầu tiên là mình xắt cái cục đường thốt nốt ra cho nó nhỏ nhỏ để mình dễ nấu cho nó tan. Một cục này là 100g á. Các bạn thích ăn ngọt nhiều hay ngọt ít thì cũng có thể tăng giảm cái lượng đường. Thì đường thốt nốt này nó ngọt dịu chứ nó không ngọt gắt giống như đường cát đâu, mà nó có màu đẹp, kết hợp vào trong bánh chuối nó thơm lắm. Các bạn xắt ra nhuyễn nhuyễn, để nguyên cục thì mình nấu nó rất là lâu. Xắt ra nhỏ một chút nữa mình thắng lên nó có màu đẹp hơn. Mình dùng 100g bột gạo và 200g bột năng, chút xíu muối. Chuối thì các bạn dùng khoảng 7 đến 8 trái chuối ha, chuối xiêm lớn lớn đi cho bánh nó ngon. 500ml nước cốt dừa nè. Rồi bây giờ cho 100g bột gạo vào thau, 200g bột năng, chút muối cùng với 500ml nước cốt dừa. Nước cốt này là mình cho bánh nó béo ngon luôn nha, tại vì mình ăn không có cần nước cốt riêng. Các bạn cứ hòa quyện vô hết đi, rồi cái bánh khi mà hấp xong là mình ăn luôn nó tiện, khỏi cần phải thắng nước cốt dừa chan lên. Bánh này thì các bạn ăn để cả ngày hoặc là qua ngày hôm sau thì mình thấy bánh vẫn dai ngon chứ nó không khô cứng. Với cách làm này làm bánh hấp hay là bánh chuối nướng gì cũng ngon luôn. Bột sau khi mà mình khuấy cho nó tan ra hẳn rồi thì mình để qua một bên nha, cho phần bột nó nở ra. Chuối các bạn sẽ xắt lát hoặc là mình bóp nhỏ nhỏ ra cũng được. Chuối này rất là mùi luôn, mình dùng chuối xiêm càng chín mùi thì cái mật ngọt nó càng nhiều. Khi mà hấp lên chuối nó tan ra, nó không có bị chát nữa. Xắt ra lát mỏng mỏng. Ở đây là mình sẽ xắt lát, tại vì nó cũng chín mùi lắm rồi. Xắt lát đi chút các bạn trộn vào nó cũng tan ra bớt bớt, thì cái đường nó cũng hòa quyện vào trong bột. Và khi mà hấp bánh thì nó cũng nhìn có cái lát chuối nhìn cũng đẹp mắt hơn. Bánh chuối thì mình chia sẻ rất là nhiều công thức luôn, và mỗi công thức nó sẽ cho ra cái kết quả bánh khác nhau. Các bạn tùy ý thích mà lựa chọn công thức để làm ăn ha. Sẽ cho hết cái đường thốt nốt mà nãy mình xắt nè, cho vào trong chảo. Các bạn thêm chút xíu nước vô để nấu cho đường nó tan ra nhanh Ít nước thôi, đừng có lo nhiều quá là nó sẽ bị nhão bánh nha. Mình nấu chút xíu nè, đường nó cũng bắt đầu tan ra, nó lên màu rồi. Khi mà đường tan ra hẳn thì các bạn cho hết phần chuối đã xắt vô. Mình sẽ sên với đường này để cho nó thơm chuối. Chuối nó cũng ra cái độ mềm nó có mật. Xào sơ sơ qua chút cho nó hơi sệt sọt lại. Đó, các bạn thấy chuối quá hấp dẫn luôn. Rồi mình tắt bếp được rồi. Khuấy đều cái thau bột lại. Trong khi mà phần chuối với đường nó còn nóng, các bạn cứ cho nhanh tay vô. Cái độ nóng này sẽ giúp cho bột của mình nó sệt lại hơn. Thơm quá chừng thơm luôn. Khuấy đều lên nha, nhớ khuấy thật là đều, nó đang nóng vậy nè, bột của mình nó không có bị lắng đi. Nó không có bị lắng ở dưới đáy thau. Hoặc là cái bước này các bạn cũng có thể bóp chuối sơ sơ ra cho nó ngon. Mình dùng cái khuôn 22 quét dầu. Rồi các bạn sẽ cho chuối vô. Mình chia ra chứ đừng có đổ một khuôn. Đổ một khuôn là bột nó dễ lắng ở dưới đáy khuôn, thì khi mà mình hấp ở bên dưới nó sẽ hơi cứng cứng Còn mình chia ra như vậy mình hấp nó cũng nhanh chín. Một lớp này mình hấp chút xíu là nó đặc rồi. Nước nó cũng sôi rồi, các bạn hấp lửa cao 10 phút ha, để cho khuôn bánh của mình nó đặc sơ sơ lại một chút. Sau 10 phút thì bây giờ cái lớp mặt bột nó cũng đặc lại rồi nè. Các bạn sẽ cho tiếp cái lớp bột kế lên. Vừa bột vừa chuối mình sẽ chia ra làm 3 lớp Lớp cũng mỏng mỏng cho nó nhanh chín, giống như làm bánh da lợn ha. Chia ra 3 lớp chuối, dàn nó ra. Rồi cũng hấp 10 phút với lửa lớn. Và đây là lớp thứ 3 nè. Lớp cuối cùng mình cho hết phần bột chuối vô luôn. Thì cái khuôn này với cái nguyên liệu như vậy là nó vừa nè. Khuôn 22.
Rồi đậy nắp, các bạn hấp lửa trung bình thêm khoảng 20 phút nữa là bánh nó chín. Đủ thời gian là bánh chín rồi. Là tổng cộng khuôn bánh nãy giờ mình hấp 3 lần. Bánh nó chín, thấy bột nó trong vậy nè. Đây các bạn thấy ngon quá chừng ha. Nãy giờ mình để nó cũng nguội rồi đó. Nó phải nguội thì mình lấy ra nó mới dễ. Bánh đường thốt nốt thì nhìn cái màu sắc thôi là cũng đã thèm rồi. Có thêm chuối nó hòa quyện, nó xen lẫn với bột. Bột thì trong kết hợp cái phần bột gạo và bột năng, vậy thì mình thấy bánh nó dai ngon, dẻo dẻo. Rồi sẽ cắt ra, lấy ra vậy cho nó dễ nè. Còn các bạn lấy nguyên cái sửng bánh ra thì nó dễ bị dính lắm. Bột năng nó sẽ dính hơn bột gạo á. Đây, bánh để nguội nhìn ngon quá chừng luôn nè. Bánh không có dính đâu, các bạn để nguội mình lấy ra nó không dính. Cái thớ bánh nó dai và nó trong nữa, nhìn hấp dẫn quá ha. Chuối và bột nó xen lẫn với nhau. Các bạn mà có chuối chín á, hoặc là thèm bánh chuối á, thì thử ngay công thức này của mình, bảo đảm ăn là ghiền liền luôn. Ăn ngon lắm, nó không có bị cứng, cũng không hề quá dai. Có dai nhưng mà dai mềm, và nó có đường thốt nốt á, nó thơm. Còn làm đường cát á, thì các bạn cũng thắng lên vậy đó, để cho nó có màu đẹp á, thì bánh của mình nó mới ngon, chứ không thôi là nó sẽ bị trắng. 3 lớp bánh bây giờ sẽ xắt ra nhỏ nhỏ. Bánh này là mình đổ nó cũng dày nè, nên mình xắt ra hơi mỏng. Còn các bạn mà đổ thích cho bánh nó mỏng hơn thì mình định chia ra 2 khuôn 20 á, là phần bột nó sẽ mỏng. Mà nếu đổ mỏng thì không cần đổ lớp đâu ha, mình chỉ cần đổ vô cái mình hấp luôn cũng được. Bột và chuối thì mình thấy vậy là nó vừa ăn. Đó, ngon quá chừng. Có nước cốt dừa ở trong á, khi mà cắt bánh ra bánh nó bóng lắm và nó thơm nữa. Còn các bạn thích ăn nước cốt dừa riêng á, thì mình pha bằng nước lọc rồi thắng thêm nước cốt dừa riêng thì chan lên ăn, tùy ý thích. Thích ăn chung vậy á, thì nó tiện, còn ăn riêng á, thì nó sẽ béo ngon hơn. Đây, ngon quá ha. Bánh chuối, một món bánh dân dã mà mình thấy ai ai cũng rất là thích ăn. Vừa dễ làm mà vừa ngon. Nhà có chuối chín á, nhà vườn á, là các bạn sẽ thường xuyên có chuối chín, là mình cứ làm thử đi ha, ăn ngon lắm. Và đặc biệt á, là chuối phải chín mùi ha, các bạn đừng có làm mà chuối vừa chín tới là nó sẽ không ngon. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi ủng hộ kênh của mình nha. Nếu chưa đăng ký á, thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Và mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là ảnh kênh chuyển đến cửa hàng, lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.